mình gen chính thất của sự độc lạ thì chuyện đụng hàng là một cái tội khó tha thứ. Ai ai cũng chọn đồ trendy, còn bạn chọn đỉnh cao. Người ta nói cái răng cái tóc là gốc con người, thì chị đẹp đây đã quyết định xây nguyên cái biệt thự ở góc đó luôn. Chị tìm đến thợ tiệm tóc không phải để làm đẹp mà để làm truyền thuyết. Mỗi kiểu tóc chị order là một bản thiết kế độc quyền, nhìn phát biết ngay chủ nhân của sự khác biệt. Dân mạng vừa nhìn xong đã không kịp thở, không biết đang xem tóc hay preview phim viễn tưởng. Nhiều người lặng người trong 0,03 giây, rén nhẹ vì thấy đậm mùi nghệ thuật không dành cho người thường. Mà nói đi cũng phải nói lại, ai đang muốn gây ấn tượng sét đánh với Crush thì có thể thử lấy cảm hứng, đảm bảo Crush ngất thật theo đúng nghĩa đen luôn nha.